Sau một vòng kiểm tra trường học, ông bảo vệ trở vào phòng trực, nhâm nhi chén trà đặc. Mọi thứ vẫn bình yên như bao đêm khác. Bất chợt, con chó canh sủa inh ỏi từ phía sân bóng. Dù đoán chỉ là con chuột hoặc con mèo hoang đi lạc, nhưng ông vẫn tóm lấy cây đèn pin rồi dạo bước đến. Khi người bảo vệ có mặt, con chó im bặt. Có lẽ kẻ đột nhập đã tháo chạy. Ông xoa đầu nó và soi đèn kiểm tra lại. Bất chợt, vài vệt đen vọt qua chốt rọi khiến ông giật mình. Tiếng loạt soạt nhanh hơn, nhiều hơn và gần hơn. Đầu người bảo vệ bỗng đau nhói, xung quanh tối sầm lại. Ông gục xuống sân cỏ. Con chó vẫn đứng bên cạnh, hai mắt vô hồn với những vòng quay xoáy vào nhau không điểm dừng. Sáng hôm sau, đám học trò đứng túm tụm trước sân bóng, xì xào bàn tán về những cuộn dây giăng quanh và cái hố được đào xới bên trong. Một kế hoạch cải tạo không được thông báo trước. Trường mình có bom mà. Nam quăng cặp sách lên bàn, hất nhẹ cằm với Nguyên, người luôn dẫn đầu trong việc cập nhật tin tức. Hình như chỉ là sửa lại sân. Tay cậu làm sao thế? Nguyên chỉ vào vết thương trên cánh tay Nam. À, buổi học với Kiếm cũng sắp lành rồi. Để lại sẹo đó, cần tớ đọc chú không? Từ bàn trên Phương quay xuống. Vài giây ngần ngại, Nam đồng ý. Phương đặt tay lên vết sẹo rồi đọc to 3 lần. Hãy để đau thương không còn nữa. Khi nó bỏ tay ra, vết sẹo hoàn toàn biến mất. Cậu có năng khiếu đó. Nguyên gật gù nhớ lại chiều chủ nhật đá tập ở sân bóng. Một cú ngã khiến chân nó đập vào đá, rách một miếng lớn, chảy máu khá nhiều. Nhưng chỉ cần Phương niệm chú, vết thương biến mất. Tuy nhiên, Nguyên vẫn phải nghỉ đá và đeo băng để không ai tò mò. Cũng đã 2 năm kể từ ngày ba đứa phát hiện những sức mạnh bí ẩn của bản thân. Thời gian không quá dài, nhưng cũng đủ để giúp chúng có thể làm quen cũng như kiểm soát những hành động của bản thân. Đám trẻ biết rằng sai sót dù nhỏ cũng có thể đánh đổi bằng cả tính mạng, thậm chí liên lụy đến gia đình. Tiếng trống trường vang lên giòn giã khiến Nguyên giật mình. Nó vừa gặp những ảo giác kỳ lạ với hàng ngàn ngọn lửa và bóng đen nhảy múa trước mặt. Có lẽ do cuốn sách về ma quỷ mà nó đang nghiên cứu. Hôm nay ông bảo vệ lạ nhỉ? Bình thường tao chào vui vẻ đáp lại, hôm nay chỉ nhìn chằm chằm tao, sợ hết hồn. Tao vốn không ưa ông ấy nên chẳng để ý. Mấy đứa trong lớp om sòm hàng trăm câu chuyện dồn dập khiến Nguyên không thể tập trung vẽ lại những ảo giác vừa gặp. Đưa mắt nhìn xung quanh, bất chợt nó bắt gặp chỗ kho để đồ có 2 đốm xanh lóe sáng rồi chợt tắt. Có lẽ do hoa mắt. Nguyên lắc đầu rồi gục xuống bàn, đánh vội một giấc ngủ trước khi giờ học tiếp theo bắt đầu. Vừa cất xe, Phương bắt gặp đôi mắt vô hồn của ông bảo vệ đang nhìn chằm chằm mình, khiến toàn thân nó sởn lên, quên cả việc chào. Nó vội vàng xách cặp vào lớp. Nguyên và Nam đang mải mê bàn tán với mấy đứa trong lớp về việc cải tạo sân bóng. Đất đá tiếp tục bị đào lên cả tuần trời mà chưa hề thấy công đoạn sửa chữa. Khó lòng kịp giải bóng năm nay. Nguyên với Nam vừa tiến lại, Phương ra hiệu đến khu vườn hoa để bàn chuyện. Tớ nghĩ có điều mờ ám đằng sau việc sửa chữa sân bóng. Phương nói nhỏ. Sao cậu lại nghĩ thế? Nam hỏi. Phương kể cho hai thằng nghe việc hôm qua nó ở lại trường đến tận 8 giờ tối mà chẳng thấy công nhân nào. Thế nhưng sáng nay đất vẫn bị đào lên tứ tung. Chắc họ làm đêm, Nguyên kết luận với vẻ đăm chiêu. Tớ có kiểm tra camera của nhà dì tớ ở cạnh trường, cũng không hề thấy bóng dáng của chiếc xe tải hay công nhân nào vào trong cả. Có thể họ đi cổng phụ. Cậu biết đấy, sử dụng cánh cổng chính sẽ mất công dọn dẹp đất cát để học sinh có thể di chuyển vào hôm sau. Tớ cũng đã kiểm tra, cánh cửa ấy vẫn còn nguyên rỉ sét. Tớ đoán một lực lượng phép thuật nào đó đang phụ trách công việc này. Lý do? Hai thằng quay sang nhìn cô bạn với ánh mắt ngỡ ngàng. Tớ đang nghĩ nhiều khả năng dưới sân có chôn một vật báu quý giá, có khi là hóa thạch của một loài vật thần thoại. Dù gì thì chuyện đó cũng không hề liên quan đến chúng ta. Sao lại không? Đây là cơ hội để chúng ta có thể làm quen với nhóm đào cổ vật, tham gia những cuộc phiêu lưu hấp dẫn, thậm chí là giúp tăng sức mạnh cho bản thân. Tớ đề nghị tối nay chúng ta có mặt ở trường để khám phá. Nam vỗ tay cho ý tưởng của mình.
Phương tán thành ngay lập tức, còn Nguyên phải mất vài giây để gật đầu. Cả buổi chiều tập trung nghiên cứu khiến Phương cảm thấy trời tối nhanh hơn thường ngày. Nó tìm thấy vài câu thần chú để lẩn trốn khi cần thiết. Dù tỏ ra khá hào hứng nhưng trong lòng vẫn cảm thấy chút âu lo. Trời đêm nay nhiều mây, gió thổi hiu hiu qua từng tán cây hòa vào âm thanh của đám côn trùng, khiến không gian trở nên u ám kỳ lạ. Ba đứa tập trung dưới một gốc cây cách trường không xa. 1 phút để kiểm lại đồ, chúng tiến vào rừng keo, nơi giáp sân bóng. Chỗ này khá vắng người, không có đèn điện. Nghe đồn nơi này vốn có mấy tên ma cô tụ tập. Chúng phải bước từ từ theo ánh đèn pin. Câu thần chú dọn dẹp của Phương tạo ra một lối nhỏ để di chuyển, không lo dẫm phải bất kỳ vật gì. Đêm tối có khả năng khoác lên những thứ tưởng chừng như hiền lành một bộ mặt đáng sợ. Bất chợt, Nguyên nghĩ đến ảo giác mà mình bắt gặp mấy hôm trước, rồi dùng mình bất an. Sau một lúc, chúng tiếp cận với bức tường của trường. Tại đây có một mồ đất nhỏ đủ để ba đứa đứng lên quan sát vào bên trong. Sân bóng vẫn vắng lặng. Có khi hôm nay họ nghỉ. Mới lại, đây cũng không phải là cách tốt để làm quen với một người nào đó. Nguyên lẩm bẩm, cầm lọ thuốc chống côn trùng của Phương bôi lên khắp người rồi đưa cho Nam. Từ đây mình chẳng thể nhìn xuống cái hố. Hy vọng là chúng ta không mất công. Chợt có tiếng xì xầm từ kho để đồ. Ngay sau đó, vài bóng đen tập trung bên cạnh cái hố lớn nhất. Ba đứa kinh ngạc nhận ra đó không phải là những công nhân bình thường hay đoàn tìm kiếm báu vật phép thuật, mà là một đám quỷ lùn, da xanh nhợt nhạt, tai và mũi to đùng, dài nhọn, đôi mắt xanh lè chảy xệ. Chúng muốn gì ở đây vậy? Cái hất tay của Phương khiến Nguyên khẽ giật mình. Nó nhận ra ánh mắt nhìn thấy đợt trước cũng giống như những ảo giác. Lần này nó không cần mất công vẽ lại nữa. Mình phải ngăn chúng lại. Nam định lao lên nhưng bị Nguyên túm lại. Vội vàng không giải quyết được việc gì đâu, phải biết chúng làm gì thì mới đối phó được. Một người cao lớn đeo mặt nạ tiến lại gần đám quỷ lùn. Ông bảo vệ đi ngay cạnh. Mặt đất bỗng nhiên rung động khiến Phương suýt ngã. Kẻ đeo mặt nạ lẩm bẩm điều gì đó. Hai bàn tay lão sáng rực lên. Từ dưới hố hiện ra một vật lấp lánh. Nó được đưa ngay vào chiếc hộp đặt ở dưới. Ông bảo vệ tiến lại khênh nó lên vai. Kẻ đeo mặt nạ bất chợt quỵ xuống. Ba con quỷ xúm lại khiêng ông ta. Cả đám tiến về kho để đồ. Ba đứa ngó theo, nhưng đến bức tường chắn thì hoàn toàn không thấy gì nữa. Chúng vội trèo xuống tường, toàn bám theo. Xong chạm mặt với con chó của ông bảo vệ. Đôi mắt đỏ ngầu, cái mõm dài chảy đầy dãi. Nó sủa ầm ĩ rồi lao như mũi tên về phía ba đứa. Stage 1, the soccer field is violated. After a round of school inspection, the security guard returned to the duty room, sipped a cup of thick tea. Everything was as peaceful as any other night. Suddenly, the watchdog barked loudly from the side of the football field. Even though he guessed it was just a stray rat or cat, he still grabbed the flashlight and walked over. When the guard showed up, the dog fell silent. Perhaps the intruder had fled. He rubbed its head and checked the lamp. Suddenly, a few black streaks shot past the illuminance, startling him. Faster, more and closer chatter. The guard's head suddenly hurts, the surrounding darkens, he collapses on the pitch. The dog was still standing by, his eyes were lifeless, with endless wirings. The next morning, the students stood and gathered in front of the football field, whispering about the coils that were being wound around and some holes were dug inside. A renovation plan was not announced in advance. Does our school have a boom? Nam tossed his briefcase on the table, and lightly jerked his chin at Nguyen, who was always at the forefront in updating information. Looks like it's just fixing the yard. What's with your hand? Nguyen pointed to the wound on the male arm. Ah, the lesson with swords is also about to heal. Leaving that scar, need me to read you? Phuong turned down from the table. A few seconds of hesitation, Nam agreed. Phuong placed her hand on the scar and then read it aloud 3 times, let the pain go away. When he removed his hand, the scar completely disappeared. You have that gift.
Nguyen nodded and recalled the Sunday afternoon kicking practice at the soccer field. A fall caused his leg to hit the stone, tearing a large piece, bleeding quite a bit. But as long as Phuong chanted a spell, the wound disappeared, but Nguyen still had to rest the stone and wear a bandage so that no one would be curious. It has been 2 years since the three of them discovered their own mysterious powers. Time is not too long, but it is enough to help them get used to and control their own actions. Make sure your children know that even a small mistake can cost your life or even your family. The sound of the field drum sounded loudly and startled Nguyen. He had just met strange hallucinations with thousands of flames and shadows dancing in front of him, probably due to the book about the devil he was studying. The guard is strange today, isn't it? Normally I cheerfully reply, today just staring makes me scared. I didn't like him very much, so I didn't notice. The kids in the class made hundreds of stories in a row, making Nguyen unable to focus on redrawing the hallucinations he just met. Looking around, it suddenly caught sight of the storage area with 2 green spots that flashed and then turned off. Perhaps due to dizziness, Nguyen shook his head and then collapsed onto the table, taking a quick nap before the next class start. As she stowed the car, Phuong caught sight of the guard's lifeless eyes staring at her, making her whole body gag. Forgetting to say hello, she hurriedly carried her bag into the classroom. Nguyen and Nam are busy discussing with the kids in the class about the renovation of the football field. The earth and stones continue to be dug up for a week without seeing the repair process. It is difficult to keep up with this year's student soccer tournament. As Nguyen and Nam approached, Phuong gestured to the flower garden to talk. The paper thought there was a shady thing behind the yard repair. Phuong said softly. Why do you think that? Nam asked. Phuong told 2 of his friends that he stayed at school until 8 o'clock in the evening without seeing any workers. However, this morning, the soil was still dug up all over the place. They must work at night. Nguyen concludes with a wistful look. I checked the camera of my aunt's house next to the school and didn't see any truck or worker inside. Maybe they use the side gate. You know, using the main gate takes the work of clearing the dirt so the students can move around the next day. I also checked, the door is still rusted. I guess some magic force is in charge of this. The reason? 2 guys turned to look at her with surprised eyes. I am thinking that there is a possibility in the yard burying a precious treasure, maybe a fossil of a mythical animal. After all, it has nothing to do with us. Why not? This is an opportunity for us to get acquainted with the group of antiques diggers, participate in interesting adventures, even help increase our own strength. I suggest being at school tonight to explore. Nam clapped his hands for his idea. Phuong agreed immediately, and Nguyen took a few seconds to nod. During the afternoon, Phuong's research focused on making the sky darker than usual. He found a few spells to hide when needed, despite being quite excited, but still feeling a little worried. The sky is cloudy tonight, the wind blowing through each tree canopy mixed with the sound of insects, making the space become strangely murky. The 3 of them gathered under a tree not far from the school. 1 minute to check their belongings, they entered the acacia forest and opened the borders of the soccer field. This place is quite empty, there are no electric lights. There are rumors that this place has a few pimps gathered, they must slowly follow the flashlight. Phuong's cleaning spell creates a small way to move, don't worry about anything. The dark night has the ability to put on what I thought was a gentle face. Suddenly, Nguyen thought of the hallucination he had not met a few days ago and shivered in insecurity. After a while, they approached the school wall. Here there is a mound of earth raised enough for the 3 to observe inside. The football field is still quiet. Maybe they rest today. Newly, this is not a good way to get to know someone. Nguyen muttered, picked up Phuong's insect repellent bottle and smeared it all over his body and gave it to Nam. From here I can't look down the holes. I hope I don't waste my money. Suddenly there was a murmur from the storage room. Right after that, a few shadows gathered beside the largest hole,
and the three of them realized in surprise that they were not ordinary workers or magical treasure searchers, but are a bunch of dwarfs, pale blue skin, large, pointed ears and nose, and pale, sagging eyes. What do they want there? Fu Hongxue made Nguyen a little startled. He recognized the eyes seen in the previous wave as well as hallucinations. This time, it doesn't need to be redrawn. I have to stop them. Nam tried to rush up but was grabbed by Nguyen. Hurrying is not going to solve anything, we have to know what they do to deal with it. A tall, masked man approached the trolls and the security guard walked right next to him. The ground suddenly vibrated, making Fu Hong almost fall. The masked man muttered something, his hands lit up, and a sparkling object appeared from the pit. It was placed in the box underneath. The security guard came and lifted it over his shoulder. The masked man fell to his knees. A few demons gathered to carry him. The group headed to the storage room. The three of them followed, but at the barrier wall, they couldn't see anything at all. They quickly climbed down the wall, trying to follow the face of the guard's dog, his eyes red, his mouth drooling. He barked loudly, then charged like an arrow at the three of them.